Hunger with virtues of compassion for the sake of this assembly and all religions. Please turn the wonderful Ramamil to teach us how to be suffering, attainment, and burden death, and quickly realize number. Cùng đến nay đỡ tạm vì đức pháp thôi cơ nhớ phía chúng sanh tình yêu nhiều vào nhau giáo đạo như há liêu cảnh tư đi cố đạm lòng có chân vô trời. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sarantuo Suche Doye Ola Hodi Samyo Samputo Xie. Namo Dakata Toya Ara Arahade Tam Tambo Datoa. The unsurpassed, the profound, such a wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to attain. Now that I've come to receive and hold it within my sight, hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Ô thường thân thâm vi diệu phá ba thiên vạn kiếp nạn tạo nguồn ngã thiên kiệm văn đăng thọ trì hiện ngại như lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Bộ Xuyên Hoa, Venerable Bộ Bhikshunis, or Venerable Advisors, and Mitofo. Kinh Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, thưa Trần Thiên Hoạt, thưa Phi Sư Cô, thưa Quý vị Thiện Trí Thức, Mô Phật. We have some good music today. It's like the most in the Yeah. We'll liven up the lecture. Như vậy thì chắc giảng pháp vui hơn một tí. More entertaining. Okay, last week we talked about the three wisdoms. Tuần trước mình nói tam trí. Okay. Tám cái trí là nó mô tả ra cái trí huệ của ba cái trí huệ quan trọng của Phật giáo. Trí huệ thứ nhất là trí huệ nhất thiết trí, là trí huệ của vị thanh văn. Mấy A La Hán, Đức Chi Phật có được cái trí huệ này. Trí huệ thứ nhì là đạo chủng trí, là trí huệ của những ngài Bồ Tát. Trí huệ thứ ba trí huệ của Phật. So we talked briefly about, we talked extensively about the three wisdoms. The first one is all wisdom, that's of the sound hearers and practitioner Buddhas, the arhats, basically, the Hinayana wisdom. And the wisdom of the way, which is the wisdom of the Bodhisattvas, and then finally the wisdom of the Buddhas, which is the perfection of the prior two wisdom. Cái huệ trí huệ của Phật là cái trí huệ là cái mà sự viên mãn của những trí huệ của Bồ Tát với của Thanh Văn. I need to make a change here.
Sorry about that. If I didn't do it, I would forget. So, yeah. Now, even though we talked about extensively about these three wisdoms here, especially the first two wisdoms, tuần trước mình nói rất nhiều về hai cái loại trí huệ này. But I need to caution you on getting set off the information. Thì tôi phải khuyên quý vị đừng có tưởng là biết hết nha. Because all I did is I only spent a little bit of time explaining to you about try to differentiate for you the kind of wisdom that cultivators try to reach. But it's by no means what's they're all about. Tôi cố gắng bỏ thì giờ ra để cho quý vị hiểu được cái trình độ của trí huệ, cái sáng suốt của cái trí, cái người sáng suốt hay là sao. Okay. Khi người ta tu, cái sự thành công của tu hành, người ta thấy được cái sáng suốt trong con người mình, trí huệ được lai mở trí huệ như vậy, thì cho quý vị thấy được cái khác biệt của cái sáng suốt của cái người sáng suốt, người tu hành là sao. Nhưng đều đừng có tưởng rằng là cái đó là cái về cái chừng đó thôi. Tôi mới diễn đạt một phần nhỏ thôi. All I did is describe to you a very small section of, for example, the wisdom of the way. Ví dụ như khi mà giảng cái về cái đạo chuẩn trí thì chỉ nói như một phần nhỏ cái đó thôi, đừng tự biết hết. Okay, cẩn thận. Alright. Now moving on. Sutra mentions about the thus come one. Kinh Địa Tạng này nhắc về những cái 10 cái danh hiệu của Phật. Thì một cái danh hiệu là Như Lai. One of the 10 titles of the Buddha, the common titles of the Buddha. All Buddhas have 10 common titles. Quý Phật, chư Phật đều có 10 cái danh hiệu giống nhau hết. Phật nào cũng gọi như vậy. One of them is the thus come one. Cái thứ nhất là Như Lai. Okay. Thus come one here carries on a very special connotation. Khi mình nói Như Lai, okay, carries both the idea of thus and come. Cái danh hiệu nó có nghĩa, có cái ý nghĩa của cái danh hiệu này là nó vừa có như, có nghĩa là không động, lai là động. So within thus there's stillness. Okay. It's a little complicated. Okay. Thus meaning is ru. Okay. Ru meaning that it's stillness, meaning chỉ mô. Chỉ mô stillness. Stillness. Yeah. Chỉ mô also also means stillness as well. In Mahayana, là chỉ mean quietness. There's no noise. Yeah, no noise. Yeah. And lai is movement. So the connotation here is the accomplishment of this particular individual is that it has at the same time both movement and stillness. That's the meaning of thus come one. Okay, Ru Lai, that's what it means. Meaning both ji and then there's a samadhi, meaning it's no movement, and then there's movement with the come. Okay. Nghe hiểu? Cái như là không có động. Như có nghĩa là cái định lực ở trong cái định, thành không có động. Gọi là như. In the Chan Dharma school, in the Chan school, when they say the word thus, denotes you're in a state of samadhi. Okay, san bổ trì. Okay. Cái thiền môn á, khi dùng chữ như có nghĩa là mình ở trong cái định. Okay.
như ở trong cái định. Ngược lại, cái lai á, là có cái động, lai cái đi tới, mình đi xa tới. Okay. So the light, so the root is the samadhi, you're in samadhi, and light is you coming from somewhere to here. Okay, so this being here is in samadhi, and within samadhi it came to our world. That's what it means. Thành cái Như Lai có nghĩa rằng là Ngài ở trong định, nhưng đều Ngài tới cái cõi thế giới mình ở trong cái định mới gọi là Như Lai. So that's what Wu Lai really means. He's in samadhi, and yet he manifests coming to our world. Cái nào gọi thần thông của Phật. Phật ở trong định nhưng điều những thần thông để tới cái thế giới để mà cứu mình. So the Buddha is in samadhi, and while in samadhi, he manifests his spiritual penetrations, okay, to come to our world to rescue us. Nghe hiểu không? Bởi mình gọi là Phật. This is why he's the Buddha and we're not. Yes. We are on slide 440. Okay? Question. So that's the first meaning of the title. Yeah. So it within this being here, both being still mean no movement, and movement is not in conflict. It can coexist at the same time. Thành trong cái cảnh giới của Phật á, thì cái đồng với tình á, nó cùng lúc với nhau mà không có đoạn. Nhìn bái là có tin gì được không? Nói cách khác, in other words, within stillness there's movement, within movement there's stillness. Nói cách khác, trong cái tỉnh nó có cái động, trong cái động nó có cái tỉnh, hoàn toàn không có khác biệt nhau. It's only us who differentiate between stillness and movement. As far as the Buddha is concerned, stillness and movement is all, it's one and the same. Okay. Đối với Phật á, cái động cái tỉnh nó khác vậy. Thành ra mặc dầu bởi vì gọi là Như Lai có nghĩa là sao? Là Phật tới mà không tới, giống như tới mà thì không phải tới. Cái tên hay vậy sao? Cái danh hiệu đặc biệt vậy sao? See, so Wu Lai really means that he manifests coming here, but he's really just a manifestation. He's really not. As if he's coming here. Okay? Why is that? Because actually he's here already. He's not coming. He's not going. He's with us already. That's why he's not coming. He's not going. See, that's what Mahayana, that's why it takes a little bit of understanding of cultivation, of study. You steer down? He's never away from us. He's still with us. But he manifests someone called Shakyamuni Buddha or Siddhartha, Prince Siddhartha, come here. Actually, he's here already. He's never left us. So it's like the mind being everywhere, his mind is everywhere, it's just him. That's right. He is his mind, right? That's right. Well, this is the Christian concept of God. So the Christians think God is not what Buddhists think God is. They think God is checking, they think God is. Shakyamuni Buddha. They think God is in heaven, but they also think God is everywhere else. Yeah, omnipresent, that kind of thing. That's right. But unfortunately, their concept of God and omnipresence is only within one world. Within this world, period. This world. Right. The Buddha is everywhere. The many worlds. Like outside of the galaxy. This galaxy, right? Yeah.
Okay. Nói cái này bên Thiên Chúa giáo nó có cái quan niệm giống như vậy, là Chúa Trời ấy, là ở với mình, không có đi xa đâu hết. Thành ra nó Okay, so what it really means is the Buddha, okay, is omnipresent. And I'm glad you brought it up. Cái này có nghĩa là gì? Phật không? Đâu Phật cũng có. Nhưng điều Phật hiện ra cái thể tướng là Phật từ tới quả thế giới, cho nên Phật đã ở đây rồi. Okay. Thành với cái gọi là Như Lai thì ra tới, thì nó không phải tới. You see, so what happened is the Buddha, the concept of omnipresent, the Buddha is everywhere in Dharma realm already. Dharma realm is 5 okay? That's the universe. He's everywhere already, okay? But he somehow manifests birth as Prince Siddhartha and Shakyamuni Buddha to come to our world. Actually, he's here already. That's why it's like he's coming, but he's really not coming. Cái này là ứng thân hóa thân giống nhau. Ứng thân hóa thân giống nhau. So Shakyamuni Buddha is only a transformation body of the real Buddha. Any problem with that? Có ai thắc mắc gì không? Okay. Rồi. Đối bằng nghiệp. She asked, so the Buddha came here to our world from Samadhi. How did we get here to our world? We get here because of our karmic retribution. We're here to pay our debts. Tới đây mà trả nợ, trả cái nghiệp của mình. Okay. Mình tới đây để phải trả cái nợ. We come here to this world to pay our debts. That's why we're here. Yeah. That implies that there's no opportunity. No, and then we create new opportunities. Right. Of course. There's always a combination. No, if it's only to pay our debts, then you have no chance to get out. Right. So that can't be true. You are here to pay our debts, but right. There are also, it's not the only reason we're here. Sure, absolutely. But one of the things that we cannot escape is that when we're here, we need to pay our debts. Okay. Don't try to get out. We can't get out of it. Right. Because that's why we came here in the first place, to pay our debts, whether you like it or not. Okay. Ông nói không phải mình tới đây mình trả nghiệp không, là chuyện mình cái cuộc sống mình chỉ như vậy không. Tôi nói là không phải chỉ mình trả nghiệp không, nhưng đều mình có những nào để tạo nghiệp mới, nhưng đều thiệt sự là mình tới đây, phần chính, lý do chính mình tới đây là mình tới đây để mình trả cái nợ của mình. Có cái thân này mình phải trả cái nợ của mình, không chạy không được hay không. Okay? That's part of our job is to repay our debts. Any other questions? So she asked,
So I've seen people who are from birth to death. They live in luxury. They know no suffering. So what debt are they repaying? We don't know what they're paying. Just because they look like they live in luxury, Mọi nói là mình đâu biết, thấy bề ngoài sung sướng sao có biết là không khổ ở trong được. Sao cô biết không khổ? Mình thấy là mình tưởng là cái sự ra là sao gia đình này giàu có rồi không tưởng là vậy Phật She said being born in a rich family, well-to-do family, get an education, and get married, and live happy, and have happy children, happy family. So from observation, she thinks they're happy. Sao sư cô biết? Bởi sư cô mới xuất gia. Chứ người ta biết thì người thường ta sống ở bên ngoài thôi, vậy ở trong về nhà là cãi nhau chí chóe, sao cô biết được? See, her advantage is she only sees us maybe 2 hours a week. Chứ cô hay này, chứ cô gặp tụi tôi có học họ có tuần gặp có 2 tiếng đồng hồ. Phần còn lại đâu biết là người ta sống làm sao. Sư cô nghĩ qua những người giàu nhất, có nhất á, những người giàu có nhất á, trong thế gian này đâu phải có nghĩa là họ sung sướng hạnh phúc. Yeah. Và thầy, người ta tới cái thế gian này nữa là có cái cộng nghiệp nó mới tới, hoặc là khi không mà nó tới, hoặc là cái cộng nghiệp nó mới tới đây. Nếu không có cộng nghiệp thì mình đâu có tới đây. Thì có chung hết, có đủ loại nghiệp để mình tới, có nhiều nhân viên khác nhau để mình tới. Thành có một cái cộng nghiệp và các cái nghiệp mình có chung với nhau thì mình trả chung với nhau. Cái đó là một cái phần để trả lời. She says that there's some common retribution. For example, common retribution meaning that let's say you live in a country that's at war. So the war happens the whole country population. That's called common retribution. Okay. So there's always that. Cái cộng nghiệp bao giờ cũng có trong đó. Chiến tranh là cái cộng nghiệp. Yeah. Con cũng công nhận thầy, trên đời thế gian này á, mình cũng công nhận nhiều người gia đình rất là tốt mà cũng rất là giàu có, mà biết số con cái rất là sung sướng. Ngài nhiều thấy gia đình rất là khó khăn lắm, suốt đời cài cuộc cũng như sống qua mà không được tái ngã. Thành ra con suy nghĩ cái này cũng là mấy kiếp trước cái tu hành. Tại vì con người, những người có tu hành, có bố thí đồ, có làm từ thiện rồi, thầy có biết thì nó đỡ hơn. Còn những người không có chắc biết thì nó thua hơn là như vậy không thầy? Dạ đúng. Cái đó là biết sống, biết cách sống. Thành ra nó có cái lời ở trong. Còn mình biết sống thì mình làm bậy làm bạ thôi. Chỉ bây giờ mình biết cuộc đời mình thôi. You know, đừng có quên chuyện này, tôi nói kỹ thì nghe. So let me tell you about the well-to-do and the happiness. Okay. A few weeks ago, last month you heard about Ted Kennedy passing away. Tháng trước quý vị nghe ông đại biểu ông Ted Kennedy chết, có nghe không? Ted Kennedy là người rất giàu có, gia đình giàu có, không thể tưởng nhà thành trăm đứa con, người nào cũng giàu, không thể tưởng được giàu, không cách nào mình nghĩ ra được. Giàu đến độ như vậy. That Kennedy family is very wealthy, very powerful, right? Ted Kennedy lives in luxury and lives in whatever he wants, he gets. He has both wealth and power and influence as well. Okay? Thành ra cái gia đình ông Ted Kennedy này vừa có tiền này, vừa có phú quý này, vừa có giàu sang này, vừa được trọng này, vừa có quyền lực này, sung sướng như vậy. Okay, so you say doesn't matter what happens his entire life. Maybe he has suffering. Let me tell you something that he cannot avoid. Cái mà họ né không được là như vậy. Khi mà ông chết, cái Ted Kennedy chết, okay, when he passed away, what did I tell you? He was in great pain when he passed away, wasn't he? He could barely walk. You know, he was suffering so much, and there's nothing the doctors can do for him.
Well, all the wealth he had in the world, he cannot buy relief from the suffering. Khi mà ông trước khi ông chết, ông cực kỳ đau khổ. Cái bệnh rất là nặng, mà đau đớn không thể tưởng được. Không có tiền nào mua đứt nổi cái cơn đau. Ok, chứ cô nghĩ là sướng nữa, thoát được cái đó, cái đau nghiệp phải trả. So I'm telling her, this is maybe part of retribution, and he can enjoy the blessings, but finally he had to face his killing karma and undergoes intense physical pain before he passed away. That's his death. He has to repay. Cái đó là cái nợ phải trả. Không chạy đâu được hết. Giờ cuối cùng phải trả. Phải trả trước khi đi. Nó hành cho trước khi đi. Yeah. Có thuốc nào mà bớt cái cơn đau được? Đau được không còn thuốc không thể nào mà hết đau. Đau cái độ mà nếu cách duy nhất mà hết đau mà cho uống thuốc nhiều quá là sẽ bị chết. Đến độ như vậy. Nghe chuyện đó chuyện thường, thông thường làm trong nhà thương, ta nghe chuyện đó thường. He is so much pain that no drugs can remove the pain. Unless you give it a strong dosage enough to kill him, then the pain stops. Isn't that true? Yes. Okay? That's retribution, folks. Or the killing karma. Cannot run away from it. Okay? Mình cứ tưởng trước sau phải trả cái gì. Okay. Right. Any other questions? Next. Slide 441. The one worthy of offering. Ứng cúng. Một cái danh hiệu khác của Phật là ứng cúng. Okay. Meaning that there's a yin gung. There's a worthy. Yin is worthy. Okay. Gung is offering. Ứng với cúng. Có nghĩa là sao? Ứng là sao? Ứng có nghĩa là Phật quyết định là cái. Okay. I know I'm a little bit off the slides, so you can read it as well. I do. Sometimes I get lazy. I don't like to read it. I just talk off the top of my head. Nhiều khi tôi sẽ soạn thôi, tôi nhìn cái này, tôi ngồi tôi giảng, tôi nói, tôi mở miệng tôi nói, tôi không biết tôi giảng gì. Okay. Thành nhiều khi cái gì vừa đọc cái này vừa nghe cái miệng tôi nói là tôi nhiều khi tôi không chú ý cái bài soạn của nó. Okay, so the worthy is that he decides to accept our offerings. Okay, yin meaning he chooses to accept our offering. Okay, Phật quyết định ứng cho mình. Ứng cái cúng dường của mình. He decides to accept the offering yin ni the cung về wo. The Buddha is. These are the 10 titles of the Buddha. Sự hào. Phổ sự hào. Okay. Nghe hiểu không? Thấy hai cái phần khác nhau, một phần là ứng, một phần là cúng. Okay. Ứng cúng của ai? Cúng của người với trời. Okay. So who's making offering? The gods and the humans. Phật tới đây để nhận cái cúng dường của người với trời. So he comes here to receive offerings from the humans and the gods. Okay. What for? Tại sao vậy? That's right. He said that you don't get it because he figures that we need those blessings. Phật cung ứng phần tôn. If the Buddha does not yin gung, then we don't have the blessings to cultivate.
Bởi vì Phật mới tới ứng cho mình. That's why he decided to come here to give us a chance to make offerings. Okay? Remember, folks, the Buddha does not need our offerings. Đừng có quên rằng Phật không cần mình cúng, Phật không cần gì hết. Không cần gì hết. Để Phật tới để nhận cái cúng dường của mình, để giúp mình. So remember, the Buddha needs nothing from us. He needs absolutely nothing from us. Okay, but yet he decides to come here so that we have a chance to make offerings to him. It's for our sake. It's for our benefit that he comes here to receive offerings from us. That's the concept behind this title. Cái hiểu này có ý nghĩa là như vậy. Okay, so far so good. Ai thắc mắc gì không? What happened when he's not here? Khi mà Phật không có ở đây thì làm gì? Quý vị làm gì bây giờ? When the Buddha is gone, he's not here anymore. What do you do then? You make offerings to triple jewel. Cúng cho Tam Bảo. Okay, Tam Bảo thì dễ. Triple jewel means you still offer the Buddha, offer the Dharma, and you offer the Sangha. Cúng cho Phật, chứng Pháp, cúng cho Tam. Okay, now there's a problem here. Nhiều bước đầu về vào thấy kẹt rồi. And the problem is with the Sangha. Cái kẹt là cái chỗ tăng. Phật thì ứng cúng đúng rồi, Pháp ứng cúng đúng rồi, Đăng tư cách để ứng cúng. Thấy cái kẹt không? You see the problem here. The Buddha is worth your offerings. The Dharma is worth your offerings. But the problem here is the Sangha. Is the Sangha worth your offering? Cái pháp nó hay dễ sợ, cái ly kỳ không? Pháp dễ sợ. This is what makes Mahayana so beautiful to me. Because the Buddha came here and created something called, and he came here to receive offerings, right? For us to chant offering. And then he leaves and he says, I'm leave something called triple jewel. Tới đây, cho mình cơ hội cúng dường, xong rồi ngài bỏ ngài đi. Trước khi đi tạo cái gì gọi là Tam Bảo vậy để cho khi bị thuyết phục cúng dường. Okay? So ai nhận cúng dường bây giờ? What happened is that you offer to his image, you cannot do anything with it. You offer the Dharma, you offer the sutras, you can do anything with it. You offer the Sangha, the Sangha can use your offering. Right? Cái cúng dường Phật á, thì Phật đâu cần dùng đâu. Pháp đâu cần dùng đâu. Nhưng người Tăng mới cần dùng. Thì cái kẹt của mình là mình tư cách mình ứng cho mình ứng dường. So the problem we have then, what he leaves behind here, is that what makes the Sangha worthy of the offerings? Tư cách nhận của cúng dường người ta. What makes us dare accept your offerings? Yeah, of course. Wait, hang on. Of course, when you offer to the Buddha is definitely worthy of offerings. But are we worthy of offerings? Okay. Phật tử nên ứng cúng. Để mình có nên ứng cúng. Yes, question. Well, the Sangha represents the Buddha, and to make offerings whether they're actually worthy or not. What the Buddhas are not worthy of? People in the Sangha that aren't worthy of taking offerings, they represent the Buddha that makes them worthy. No, the Sangha does not represent the Buddhas. What does it represent? Represent the Sangha. Sangha is different. Triple jewel means Buddha, Dharma, and the Sangha. They're three separate things, separate entities you can make offerings to. Well, Sangha is supposed to carry on somewhat for the people. Yeah. For the benefit of humanity and the Buddha's behalf. Well, that makes it worthy. And this is what makes Mahayana so fascinating, because there is tension.
cái đại thừa nó vui chỗ đó là thấy cái sự giằng co đó. The fact of the matter is that there's offering. Okay. Một bên người cúng, một bên là người ứng. The two parties here. One side gung dạ, gầy sang vào. The other side have to yin gung dạ. Okay. They somehow have to meet. Okay. For it to make sense. Cả hai bên nó phải thăng bằng với nhau, phải cân bằng với nhau mới có lâu dài được. Thành nó căng thẳng ở trong. Còn mình phải tư cách gì mà dám ứng. So the message of the Buddha here is that what makes us a sangha worthy of your offerings. And the Buddha is definitely worthy of your offerings, but is the sangha worthy of your offerings? Phật đó là đương nhiên là xứng đáng để cúng dường rồi. Đều người tăng đã làm gì để xứng đáng để cúng dường? Ok, Phật ác lắm nha. Phật tạo tham bảo chứ từ bao khi mà không xứng đáng, không được cúng dường, không được nhận cúng dường. So this is what makes the Buddha so tough. He says, I created Samba, okay, the triple jewel. Okay, I am one of the jewel, the Buddha jewel. I'm worthy of the offering, definitely. No one questions that. The Buddha is definitely worthy of offerings. But are you the Sangha worthy of offerings? We have to ask ourselves. Pháp là okay, there's a problem here. Inherently is a problem. Okay, folks? There's a problem. Any self-respecting Sangha would say, I'm not sure I deserve it. Cái pháp hay đó. This is what's so fascinating about this Dharma, because the Buddha says, if you're really self-respecting as a Sangha, we should say, maybe maybe you don't deserve this, I'm not worthy of this. I'm definitely not a Buddha. I'm not sure I'm worthy of your offerings. That's what any good Sangha should be telling himself personally. Cái pháp hay là người tăng bảo mà mình tưởng mình ngồi cúng dường người ta, mình tự thắc mắc, mình tự hỏi mình có làm gì để xứng đáng để nhận cái cúng dường này chưa? Phật dạy như vậy. Mà nếu như thiệt sự mình người đàng hoàng mình nói là mình không xứng đáng thế nào, không dám nhận cúng dường. Chứ đừng nói chuyện mà lo xây chùa lớn, lo nhiều đệ tử, hay là do xe đẹp áo quần sang trọng, cái đó là trật đường đấy. Okay. Questions? Yeah. Bà thầy nói là bây giờ cái chùa lớn như vậy đó, rồi mình biết cái chùa nào là đúng, chùa nào là sai. So she said. So I said my comment in Vietnamese that this is a Dharma is meant about the Sangha jewel is that we should be looking at ourselves and ponder whether we're worthy of offerings instead of worrying about how big of a temple we should be building, or how nice of a car we should be getting, how much food we should have next week for during the week when you're not here, that kind of thing. Okay. Then she asked, so I see a lot of big temples. How do I know which one is a good one to go? Tôi đâu biết, không hỏi cho tôi trả lời được. I tell them my answers. I don't know myself. How can I help you? Hỏi ác này ai dám trả lời. My second answer is that
It's a trick question. I don't dare answer it. Tuần sau có cà rem ăn nữa nha. Không có ăn cà rem. Next time with ice cream, she doesn't get any ice cream. Thất nước. Okay, any other questions? So if there's a real Sangha know that he or she doesn't deserve then then they don't take it. Well, we get weak sometimes. It's a moment of weakness. Or what do they do? Or they have to do something to prove that they deserve it. Câu hỏi ác ha. Cái tụi này thiếu đức dễ sợ, thất đức. Nếu mà thực sự người tăng đạo hoàng nói là mình không xứng đáng nhận cái này thì cúng dường làm gì bây giờ? Cúng dường làm gì bây giờ? Tôi nói tôi trả lời mà thì mình mềm yếu một tí mà. Mình bị hèn. What to do? Okay, it depends on who you are. Tùy cái pháp quý vị tu cái pháp gì. Depends on what dharma you practicing. If you are really Hinayana Dharma, nếu quý vị thực sự mà tu cái pháp nguyên thủy, những cái ngài là A-la-hán, những bậc thánh nhân bên nguyên thủy, A-la-hán với là duyên giác, the Arhats, the practical Buddhas, be truthful. Okay? They would not, they prefer not to take the offering. Họ có huệ rồi, they have the wisdom, they have the accomplishment. Họ có huệ, họ có cái thành công họ rồi. Điều họ cái đường lối họ là họ không nhận cúng dường cái gì, họ không thích nhận cúng dường cái gì. They prefer not to receive the offerings. It's not uncommon. For example, the famous fruit monk, cả những ngài Quảng Không, ngài rất nổi tiếng tại lúc mà ngài lên núi là tu thành A-la-hán, ngài ngoài cúng dường ngài leo lên cây, ngài hái những khỉ, hái cây để mà ăn thì là đâu. Si vengo Quảng ta là Quảng, Jin Mu de Jin. Jin meaning admiration. Okay, Quảng Jin. When he was doing his arhatship in Taiwan, he's a Taiwanese monk by the way, so that's why I'm talking to Chinese people. He went to the mountain and he practiced in seclusion, and he was hungry. No one knew about him, so there's no offering. So he would climb on a tree and get some fruits to quell his hunger. Hồi trước ngài tu như vậy, thành như vậy thành A-la-hán quả. Sau ngài trở về tại Đài Loan, xong rồi he came back to the city to start teaching. Yeah. And you know, it's not he's known to people knew that he's a sage in Hinayana, that là thánh nhân rồi, thành nó biết tới tòa đại. So people see the moment people saw him, they would bow him. You know what he did? Biết ngài làm gì không? Né. Okay. Turn his body, would not accept the bow, or turn around, bow back here, bow back. Hoặc là né, hoặc quay cả lại rồi. Không nhận cái lại không nhận. Even a bow, he will not accept even a single bow from people. That's the kind of mindset they have. Okay? Yeah. Mà thầy tại sao thầy như đắc A-la-hán như vậy người ta cũng tại sao mà thầy không có nhận? Phải muốn nhận bất cứ gì là phải lấy trả cái nợ sau, phải trở lại trả cái nợ cho người ta.
So she says, if you're an arhat, why won't you take any offerings? The fact of the matter is, if you take anything from any offering, you have to come back and repay the offering with interest. Tại mình nợ, lấy của người ta, mình nợ người ta, và sau mình phải trở lại, mình trả lại cái nợ đó với tiền lời đó. Cái khổ vậy. Gấp đôi là nhẹ. Gấp đôi là hên đó. Gấp 10, gấp ngàn, gấp vàng, gấp trăm ngàn, gấp triệu lần. Kinh hoàng như vậy. Tùy người đó. Chả như để tiêu hóa mà ông cúng một cái mình quay mạc phước, mạc rệ. Kinh hoàng như vậy, thành cúng dường dễ sợ, cái pháp cúng dường dễ sợ. So she says, you go back, you may have to pay twice. I don't know, twice if you're lucky, you only have to pay twice. Maybe it's 10,000 times more, 100,000 times more, depending on who makes the offering. For example, if Venerable Shenhua makes an offering to us, you go broke. No two ways about it. Okay? Kinh tu mà các vị không nhận của cúng dường, vậy thì chúng sinh thì tất cả mọi người đưa đâu để tạo thành. Tại vì cái pháp người ta không phải là giúp cái pháp họ tu, là giúp cho sư cô để tạo phước báo. Pháp người là tu, người ta mở phước về cho người ta thôi. Ta đâu mở phước về cho sư cô. Tôi cần giúp sư cô, ta tự giải thoát thôi. Còn sư cô mà khổ là không khổ là chuyện sư cô, đâu phải chuyện người ta. Lúc mà là cái huệ. Cái ý không nghĩ là như thế nào, thật sự là ăn uống cúng dường, các vị tu sĩ mà như con tu dở mà cứ nhận cúng dường không, thì cái người cúng phải có phước. Mà những vị tu giỏi người ta có phước, mà không nhận cúng dường thì cái người cúng là có phước. Ok, để tôi dịch ra thì tại có nhiều vấn đề khác nhau mà cô nói nó nhiều quá, phải nói hỏi một cái hỏi nó giản gì thôi, hỏi là nó phức tạp quá, hỏi trả lời dài dòng không có thì giờ trả lời. She says, so if the sages, the people have wisdom, they accomplish their cultivation and they will not receive offerings from us, how can we create blessings? The dharma they practice is to save themselves, unfold their own wisdom. They don't care about yours, about mine. So I don't need to help them. They only have help take care of their own problems. Thì cúng tôi làm gì? Nếu mà tôi mà ông Quảng không, tôi nói là tới cúng Phật này, cúng tôi phí gì giờ, tôi phí của cúng tôi làm gì, cúng Phật đấy, lợi hơn nhiều. Thì bây giờ sư cô cần phước thì tới cúng Phật đi. Cái lý ưa mà. Sư cô muốn gì? Sư cô muốn tạo phước không? Tôi chỉ cách tạo phước đó, sau lưng tôi đừng cúng, đừng có dài, cúng là lợi hơn. My answer to her is that if you really are after creating blessings for yourself, what are you doing making offerings to me? Offer to the Buddha. Right? Thế thì trước rồi đúng không? Ông bảo đừng có đổi vấn đề thôi. Ok, sư cô đòi trồng phước hả? Okay, she's shifting her question. She's shifting the question. Her question is that if living being needs to create blessings,
if we, the Sangha, does not receive blessings, how can you create blessings? My answer is, go make offering to the Buddha jewel. Don't make offering to Sangha jewel. But có phước, you have more blessings. Không đoài nữa, chứ không muốn gì. Phước đó. Tại sao bắt tôi nhận làm gì? You can't make me receive your offering just for the sake of creating, so that you have a chance to plant blessings. It's not good enough. For a reason. Chưa đủ lý do để tôi nhận cái cúng dường. Nếu mà tới nói là để con thưa thầy để con cúng dường cho con cúng dường để mà con tạo phước thì cúng Phật đấy, cúng Pháp đấy, cúng tôi làm gì? Đúng không? Đây là người có trí huệ mà người ta trả lời như vậy đó. Còn nếu mà sư cô cúng tôi này, cảm ơn sư cô, cảm ơn, còn bao nhiêu là cúng thêm. I said this comes from a personal wisdom. You go to an offering, make an offering to Arhat. He says, don't make offerings to me. Go there. Much better for you. It's different. If you make offering to me, now I'll be very happy. You know, I'll be so grateful to you. It's different because I'm no Arhat. Okay? Cô hiểu không? Cúng tôi cho tôi là khác, tại tôi là phàm phu, cúng tôi mừng dễ sợ. Cười chít mắt luôn, sướng dễ sợ. Ok? Nhưng đều không có lợi. Sao ta cười? Không, mình nghĩ tự nhiên con nghĩ cúng Phật thì con nghĩ biết tất rồi. Con nghĩ là cúng Phật đi mà làm sao linh Phật là con đứng thì con ấy con xài. Oh God, she's bad. This big shooter is bad. Cái cô này quỷ quái dễ sợ. She says, you know, you make offerings to the Buddha, then I stand behind the Buddha, stop you and pick up the red envelopes and use it. Tệ dễ sợ. Thì sao cúng tăng vậy? Vấn đề là làm sao cúng tăng vậy? The real question is how do you make offering to the Sangha? Right? Okay? We're going to be stuck here. Mình có cái giờ để mình có thể nói chuyện này được không sao? Không sao. We have an hour left, yeah. So if you offer to the Sangha, then you say indirectly you are helping the Sangha to propagate. That's will our blessing, but also the Sangha will have a means to propagate. The reason we make offering to Sangha, lý do Phật, lý do mà quý vị phải cúng dường Tăng bảo là vì như vậy. Because the Buddha says so. Phật nói mình không công nhận. Phật ác bắt mình. Đứng hàng Phật bảo Tăng bảo Pháp bảo đứng hàng ba khi phải cũng phải đứng đó. The Buddha created the triple jewel, Buddha's jewel, the Dharma jewel, and the Sangha jewel at the same level, so that he forces us to receive the offerings. Thấy ly kỳ dễ sợ không? Một bên á là khi mà có trí huệ ngài La Hán có gì là ôi đừng có chơi với tôi. Bên kia Phật này gì ngốc vậy cũng nhận không được. Hay Phật chạy đâu cũng thoát cái ẩu được. This is what makes the Buddha teaching so fascinating. You cannot run away from it. Okay.
So the reason that the Buddha tells you to make offering the sum ritual, Phật á, dạy là mình phải cúng dường cho tam bảo, because the reason he explains is that because he relies on the Sangha to transmit the Dharma. Tại vì Phật nói là Phật chẳng cái lý do Phật nói rằng là Phật ỷ lại vào tăng bảo để mà truyền pháp. That's the structure. Cái đó là cái hệ thống của Phật tạo ra. Thực ra nếu mà Phật có thần thông thì đâu cần mình đâu. The truth of the matter is that the Buddha and the Bodhisattva are so powerful, have so many spiritual powers. They don't need us stupid people to do the work. Thì ra Phật Bồ Tát thần thông quá trời đâu cần mình đâu. Tôi gọi là đồng ý không? Mình gọi là bu nhi mà. So we simply parasite. Okay, but and that's the beauty of the Sutra. Nó hay là đó, tại vì chúng tôi phàm phu tăng ni, thành ra chúng tôi bu nhi mà phải nhận đi gì? Nhận để nờ quý vị mà lo tu. Không tu được chết. And that's the beauty of the system right there. Even though we are ordinary folks, we're mortals, okay, and we don't deserve the offering, we must receive the offering. What for? Because it forces us to cultivate. If we don't cultivate, we'll never be able to repay the back. Không tu, chúng tôi không tu, thì chúng tôi không cách nào mà trả nợ lại quý vị hết, không cách nào trả nợ. Đời chứ trả một. Dễ sợ, Phật cái về Phật dễ sợ. This is what the Buddha's wisdom is so beautiful to me. Dễ sợ. Cái gì Phật hay dễ sợ. Để tụi tôi vào cái kẹt mà phải tu. That's the Buddha's inconceivable wisdom. He sets the structure so that we are forced to cultivate. If we have any wisdom at all, nếu thì chúng tôi có một cái trí tuệ nào thì sẽ biết là phải cần tu, không tu thì chết. And indirectly answers the question. Cái đó là trả lời xa xa cái câu hỏi mà áp lúc trước rồi. Cái chùa lớn mà biết chùa nào tốt, không phải cái chùa lớn mà nhỏ, qua thì người ta tu thì không tu thôi. If you don't need to look at as the indirect question, an early question about how big the temple, how do I know which one is a good one? It's not about the size of the temple. You only can go to any temple and see whether they're cultivating or not. If they're cultivating, then it's a good place. Chỉ cần tới thấy người ta tu hành, thì chỗ đó tốt, nên tới. Cũng phần nhỏ lớn không quan trọng, giàu sang không quan trọng. Tới biết ai, vào một chỗ tâm tu thì tới mình cũng biết ai. Okay. All right. Any other question? Yes. Okay. Next. The 10 titles. After an hour, I got to two. Phật á, đang nói về cái 10 cái biệt hiệu của Phật, 10 cái hiệu danh hiệu của Phật. Mà có 10 cái tất cả mới 1 tiếng đồng hồ, nó được có 2 cái à. I need to speed up a little bit, okay? Otherwise, I never be finished with the sutra. Nếu mà cái giảng mà cứ mà thông thả như vậy, không bao giờ giảng không kinh nữa. Okay, next. Slide 442. One proper pervasive knowledge. Cái danh hiệu của Phật thứ ba là chánh biến trị. Okay. Proper is to contrast with the non-Buddhist knowledge. Cái chánh là để nói rõ cho quý vị biết là nó không ngược lại với không chánh. Không chánh là tụi ta là tà đạo, không phải là Phật giáo.
Okay? They don't have the proper knowledge. Họ không có cái chính thức, cái chính trí, cái hiểu biết chính đáng. Phật cũng ám, Phật cũng dám nói thẳng luôn, tụi bay là tụi bay. Okay. So he says that the externalists basically are improper because they don't have the proper knowledge. Externalists are the non-Buddhists. All non-Buddhist religions are externalists. Okay. And the other one, cái là cái chánh, còn cái biến universal. Universal cái biến để cho thấy rằng là universal because it does not discriminate. Biến có nghĩa là mình giúp hết tất cả, chứ mình không có tuyển chọn. Alright. Knowledge, cái phần thứ ba là cái trí. Cái trí là cái mà biết, cái gì cũng biết hết. Knowledge is he knows everything, including your most intimate thoughts. Ngay những cái tư tưởng thầm kín nhất của mình Phật cũng biết nữa. Okay. Không có gì mà Phật cũng biết nữa. Okay. Điều Phật cũng thành biết với nó, thì biết những cái gì, bất cứ những cái gì mà trong cái pháp giới là Phật đều biết hết. Everything in this Dharma realm, he knows about it. Okay. So the Suranga Sutra says, Kinh Lăng Nghiêm nói là the straightness of the pine tree, the twining of the bramble, the whiteness of the egrets, and blackness of crows are fully understood in their original existence. Kinh nói là thông trực khúc là học bạch ô huyền giai điệu nguyên do. Đại khái nói là cái cây thông mà nó thẳng, hoặc là những cái gai cũng như có những cái gai, hoặc là cái con chim cũng như cái lông nó trắng, okay. Hoặc là con quà tại sao lông nó đen. Phật hiểu những lý do tại sao chuyện nó xảy ra như vậy, những cái nguyên nhân này. He understand all the reasons why those things come about. Why we are here, what makes us round, what makes us square. He knows everything. Hiểu hết những nguyên nhân đó mới gọi là cái vậy. So this is the special. The Buddhist wisdom is understands the causes of our existence. Cái mới gọi cái về cái chỗ Phật hiểu tại sao chuyện nó như vậy. Okay, gọi là cái trí huệ. Any questions? You see, when humans acquire knowledge, khi mình người thường mình đi học là mình hiểu cái hiểu biết của mình, hiểu biết mình là để biết. Our human knowledge is just to know more, okay? Increase the count of things you understand and know about. Okay? Mình muốn biết nhiều thêm thôi, biết thêm thôi. Còn cái hiểu biết của Phật là hiểu biết cái nguyên do của những tất cả mọi sự hiện trên thế gian. Whereas the Buddha's knowledge is he knows the reason behind all happenings in the Dharma. That is wisdom. That cái trí về Phật mới gọi là đặc biệt cho nó, hiểu tại sao. Mình biết thôi nhưng mình hiểu tại sao. We humans, our human knowledge, we know, but we don't quite understand why it is so. The Buddha knows, he understands exactly why it is so. Phật biết, và Phật cũng biết thêm tại sao nó như vậy. Đặc biệt cho đó. Okay? Alright, next. 443. The one perfect in clarity and conduct. Minh hạnh túc. Minh là sáng, hành là cái hành động, túc là đầy đủ. Okay?
So clarity is clarity of mind. So it refers to understanding. Conduct refers to cultivation. And he perfected both clarity and in his conduct. He perfected both his wisdom or understanding and his cultivation. That's why he's the Buddha. Okay, questions? The three kinds of clarity, ba cái loại minh, of heavenly eye, of past life, of exhaustion and outflow. You can read the Chinese, right? These are the clarities. 天眼明, su minh明, jin lou明. These are the san明. Yeah, lou jin明. Okay? These are the technical words for these, the san明. Okay? This is what the Buddha has. Why are they important? It goes back to this. The heavenly eye. Clarity of the heavenly eye. Cái thiên nhãn minh là cái gì? Là mới nói to you the cause for something that happened. Cái thiên nhãn minh đó là hiểu được cái nguyên nhân của cái sự kiện. Tại sao ngày mai mình sẽ có tai nạn xe cộ? For example, he knows the reason why you will have an accident tomorrow. That's not funny, is it? Okay. No, it isn't. But he knows the reason. That's my point. And a past life. Của su là túc mạng minh nghĩa là cái cuộc sống mình trước đó. những kiếp trước mình đã làm gì rồi, mình đã từng làm gì. So you know exactly, for example, that prior life you probably a carp, and before that you probably a gorilla, and then before that you probably a goddess. Okay, chẳng hạn như biết được kiếp trước là sao? Chẳng kiếp trước chắc là nghĩ sư cô chắc là thiên nga, xong rồi sao cười cổ dài trong nắng mà đẻ, xong kiếp trước nữa là quỷ già xoàn, kiếp trước nữa làm chúa trời. Okay. Phật biết hết. Phật nhìn thấy là những cái quá khứ mình đã từng làm gì đó, Phật biết hết. Hay dễ sợ. Từ đâu chúng mình biết, có gì mình không biết. Mới ngoài là cái kiếp trước mình là sao, đã từng làm gì đó Phật biết hết, thành dấu rồi. Okay. And exhaustion outflow. Finally, cái lậu tận minh là không còn phiền não nữa. Hoàn toàn không còn phiền não nữa. Why they important? Quan trọng ba này chỗ nào? Why are they so important? These three clarities. Why the four clarities? Tại sao gọi là minh? Minh là cho mình thấy được, hiểu được cái sự thật. Yeah. Clarity gives you clarity of mind. Okay, so you're not confused. So, for example, the clarity of the heavenly eye, chẳng hạn như cái tiên nhãn minh, thì nó lợi thế nào? Tại mình thấy được là cái nguyên nhân mà. Okay. So with the clarity of heavenly eye, you see the reason for the happening, right? The things happen to you. Therefore, you will not be stuck with what? Annihilation. Nên không bị kẹt
bị cái diệt. Diệt. Okay. Diệt có nghĩa là khi mình chết không có gì quan trọng, không có gì đổi, chết là hết. Okay. Cái này Phật nói là mình làm cái này á thì có nguyên nhân sau, có sự chuyển, có sự biến chuyển sau. Những nghiệp mình tạo bây giờ nó sẽ tạo ra cái quả trong tương lai. Anh thì nó không thể nào nói ra là khi mình chết là hết. Okay, so the clarity of heavenly eyes will prevent this erroneous view or annihilation. Annihilation view is that when you die, doesn't matter anymore. Everything is gone. Okay, Buddha said, with the heavenly eye clarity, I see what I'm doing right now has a consequence down the road, after your life, after you die. Thấy rõ ràng không? Mình không bị kẹt với cái gì. And then the clarity of the past lives, okay, và cái túc mạng là cái kiếp sống trước mình biết được cái đó thì nó lợi như nào? Không lợi bị cái thường. You're not stuck with permanence. Permanence thinkers think that if you're a human, you'll be a human. Cái thường có nghĩa là sao? Những người ta tin thường có nghĩa ta nói là cái lý thuyết ta nói là nếu mình là con bò thì suốt đời mình trong tương lai bao giờ mình sẽ là con bò hết, không bao giờ đổi được hết. Có nghĩa là nếu ngày hôm nay mình là người thì kiếp trước mình đã là người rồi. In other words, if you're human right now, that means prior life you're humans already. Human, and the Buddha says, with the clarity of past life, says, the prior life you were pig. Okay. Thành ra tại vì cái thần thông cho mình thấy rằng mình cứ tưởng rằng mình là người gì, mình không quan trọng, mình cứ làm gì làm, biết xong mình là người gì. Phật nói này, với cái túc mạng minh này, tôi thấy rõ ràng cái trước ông là con heo mà, heo nái mà, đâu phải là người đâu. Thành cái thường, cái lý thuyết thường là sai rồi, cái lý thuyết sai. That's why the view of permanence is wrong. You not be stuck with that erroneous view. Okay? Number 3, exhaustion outflows. Cái lộ tận minh là lợi thế nào? Là trung đạo, cái trung dung. Nó giữa hai, không diệt mà cũng không thường. Okay? It's difficult for you to understand the third one. That's okay. Just take it from me from now. I don't want to go into it too much because it's too deep. The outflow is that the fountain, right? Afflictions. Exhaustion of afflictions. Outflows here. Cái phiền não. Không có phiền não. Cái đó là cái phiền não. Hơi rắc rối thì tôi muốn giảng nhiều quá tụi mình. I'm tired of it. I don't want to go too deep into this. And because I hate the question. Tôi muốn đi sâu quá tại tôi ngán qua hỏi cái gì hết. Okay, anything else? Ai thắc mắc gì không? Đừng thắc mắc nhé. Rồi ok. Thích hỏi hoài không được. Biết thân biết Phật. Biết. You need to be okay. Next, 444. 444. I'm making progress. 15 minutes in one. một cái mà tốn 15 phút, hai cái tốn 15 phút lại tiến bộ hơn. Well gone one who understands the world. Thiện thế gian giải. Well gone one thiện thế. Meaning that has carries two meanings. Cái mà thiện thể có hai cái ý nghĩa. Cái nghĩa cái đầu tiên hết á, cái nghĩa là Phật có thể đi bất cứ chỗ nào Phật cũng tới được hết, không cần mua máy bay nữa. Thì bây giờ mình đi được xa tại mình không đủ tiền mua máy bay. The first meaning is that he can go anywhere in the Dharma realm. Okay, that's the first meaning. He can go anywhere instantaneously. Okay,
And in contrast, we can't go to places because we cannot afford airfare. The Buddha doesn't have that problem. It's a nice thing to have, isn't it? Huh? And number two is that once you become a Buddha, you never regret. Cái phần ý nghĩa cái gì của cái tỳ thể là một khi mình thành đạo, thành Phật rồi, mình không bao giờ mình rồi không luôn. Next, the one who understands the world, thế gian giải. Two things. Thế gian giải có hai cái phần giải, phần là thế gian. The two things here, the world that must be understood. Dành biệt hiệu nó hay là nó biệt hiệu Phật đó, cho mình thấy là có cái nó có hai phần. Thấy thứ nhất mình thấy cái thế gian, thứ nhì mình phải hiểu cái thế gian nó là Phật thấy cái đó. Alright, Phật hiểu cái thế gian mà mình không hiểu thế gian. The Buddha understands the world, we don't. What does he understand? Phật hiểu được cái gì? Phật hiểu được cái sự thật của cái thế gian này. He understands the truth of this world, behind this world. That's deep, truth behind it. I can't explain. I can't translate it either. It is tạo quê tung chân. That's why I just said. Chân chỉ là chân. Way is false. Chân is true. Tả meaning is tả tao là tả. Tung meaning tung vô là tung. Okay. Cái đó là đạt giả thông chân, có nghĩa là mình thông đạt được cái giả. Giả là cái bên ngoài. See, the false is the appearance. That's why it's called false. The makeup. Cái giả gì? Giả là cái đồ mình kẻ mặt đó. Son với là phấn đó, là đồ giả. Cười. Chắc chắn sẽ có người cười. Trước khi nói ra tôi liền biết nên có người tủm tỉm. Okay, so the false is the appearance. Okay, and the truth is cái giả là cái bề ngoài, còn cái thật là gì? What's the truth? Khi mình lột hết cái giả còn gì đó, if you peel off all the false, what's left? The truth. If you peel off everything, what's left? Nothing. That's the truth. You see? She's still hiding, therefore she's not with me. Can I get to it? Isn't it fascinating? It's right there in front of your eyes. Vui ha. It's fun to be able to understand. Ta học tiếng Anh hay gì tôi giảng cái này cái gì tôi hay hiểu tên ráng chịu. Thành ra nếu mình thấy được cái giả, lột cái giả ra, bất cứ thấy cái giả, lột cái giả ra, tự động mình sẽ tới thấy được cái thiệt. Yeah. So the Dharma here is whatever you see is false, you peel it off. You peel it off. Then you get to the truth. Cái pháp nó giả gì dễ sợ? Cái gì giả hả? Bóc ra, vất. Cái gì giả? Thấy giả không dám bốc. I asked her, you see anything false? They said, I see a lot of false.
But I'm not sure that if I peel it off, what is left? No, I'm telling you, no, it's not about peeling. It's not about the fault. It's about your fear, your refusal to peel it off. Không phải là cái giả, không phải là mình thấy được cái thiệt, cái sự thật đó, là mình không dám, không có bóc cái vỏ ra. Nếu dễ như vậy thì ai cũng thành Phật rồi. If it's that easy, we all have become Buddhas already. Isn't it cool? Who says cultivation is boring? It's so much fun. Tu vui thì một. Vui như nào? Biết mình phải bỏ. Khả ông cái gì mà cười cả. That's a funny cultivation. We know it's false, and we're supposed to feel it off, but we can't, and we won't. And that's why your teacher looks at you and says, "I know who you are." That's so funny. Bởi vì người ta cứ nói người thằng tiền nói tu gì chả, tu gì buồn thì một, tu có ý nghĩa, tôi thấy tu vui thì một. That's why I find cultivation so much fun. People tell me, what you shave your head and you cultivate, what for? Meaningless. I find so much fun doing this that I'm still at it. Thấy vui quá là mới tiếp tục, còn nếu buồn thì mình sao tu được. Nó thiệt. Okay? Any questions? Okay, now, very important point that I hope when I explain this again, I don't have to explain the Sixth Earth Sutra. Cái này phần này tôi triết ra cái ngài lục tổ, kinh lục tổ để tôi nuôi lắm. Giảng tôi nghĩ tôi giảng mà cứ chậm như vậy chắc cũng 7 chữ giảng xong cái kinh nào hết. Thành ra tôi trích mấy kinh ra để giảng để mà những cái triết lý quan trọng, những cái kinh để mà thì nhiều khi lười quá không cần giảng mấy kinh, giảng rồi. I'm lazy and I'm more slow explaining this, so maybe that's why I use Sixth Patriarch Sutra here to explain some of the important principles there, so that I don't have to explain that sutra. The Sixth Patriarch says that the Buddha Dharma is in the world. Enlightenment is not apart from the world. To leave the world and seek enlightenment is like searching for a rabbit without horns. Can you read the Chinese here? 不在世间，不离世见觉。离世米菩提，驾如九住脚。Can you read that? Okay. Okay. Phật nói rằng Phật pháp ở thế gian này cái giác ngộ nó ở tại thế gian này luôn rồi, gần đi đâu nữa. Nếu như mình rời cái thế gian này để mình tìm cái giác ngộ thì cũng giống như đi tìm con thỏ mà có rừng hay là rừng. Okay, strength then that's cultivation. Vì tôi mê lục tổ, tôi mê kinh lục tổ lúc mà người ta thích kinh, tôi thích kinh lục tổ. When I first started, I used to really like the Sixth Patriarch Sutra. Mới bắt đầu tu thích kinh này dễ sợ, nói nó thấm thía dễ sợ luôn. It's so profound, kinh nó hay dễ sợ. Enlightenment is right here. Cái trình độ ngài lục tổ hay rồi, ngay trong cái thế gian này ngài thấy được cái giác ngộ. He sees enlightenment right here in our world. Right here. In the world. Cái giác ngộ có thể tìm thấy được ở khắp thế gian rồi mình chạy đi đâu. You see text, that's why I say the more you cultivate, the closer you get to the world, to life. That's how profound that is. It's not apart from life. Cultivation is not separate from this.
tu hành nó không có lìa cái cuộc sống nha quý vị. Quý vị hiện bây giờ trình độ chưa tới đó là chưa thấy được cái tu cái sống nó không khác thế nào. Quý vị hiện bây giờ quý vị ngồi cái đó tôi là hương sư, ta ăn uống ngon lành, tới chùa còn có bữa ta ăn chay, không được ăn hành, ăn tỏi. See you guys are you keep them separate because your normal daily life you live your daily life and you eat whatever you like. You go to the temple, you can't eat meat anymore, can't eat garlic. Okay, so so you see, cultivation is a chore. Thành ra tới cái chùa thấy bụng tu hành sao bụng gò bó quá khó chịu, right? Vẫn còn thấy khác biệt. Chứ còn khi mà tu mà khi mà có một trình độ rồi không thấy khác gì. Ở đâu mà tu được hết. When you reach a certain level, you cultivate everywhere you go. You go buy shapes, you cultivate. So we like that division. So that's no more division. So that's when we wake up. But we like that division. You need the division to be safe. Yeah. You're right. Yeah. Mình cần cái sự phân biệt để mình có thấy được cái an toàn. Mình có phân biệt mà an toàn khó mà sống. Do đó tại mình không kẹt. Okay. Như bên mình nói hổ đi sơn hổ bài. Đúng, nhưng biết sư cô đâu có việc ở mình chết là phạm giới. Không được. Phải có chúng. Không thể nó ở mình. Thành ra cô bài chưa? Nhiều cô bài chưa? She says her entire life she's always with the Sangha, with a lot of people, with other level people. She never been by herself. Lúc đầu ở chung at first you need to be with others of your own kind. Và có sức mới ra nào một mình. It's only after you have the skills and the ability, then you can be by yourself. That's what it is. Ý nghĩa là như vậy. Phải cẩn thận. Cho lúc đầu bước đầu giảm tắt ra là đi tới cùng. So there's a saying in Vietnamese, a saying that the tiger who leaves the mountains will perish. Or đi sâu hổ bạc. Okay? So the tigers can only find security in the mountains. Now what it means is that what it's referring to is that the level people, they need to stick together. They cannot cultivate by themselves. It's a reminder for you people, for us cultivators, that we need to stick together in this road. Cái này nhắc lại mình khi mình mới có bước đường vào đạo là phải tu chân, đừng tu mình.
You need to stick together with other cultivators of your own kind of other cultivators. If you by yourself, you will fail. 99%, 0.99% of the time is the truth. Well, If you by yourself, you will fail. You will fail in cultivation. Hey, what happened to our music? Ủa, muốn nghe nhạc miếng mơ hay là hả? Sợ gió. Okay. Question, comment. Next, 445. Unsurpassed night. Vô thường sĩ. Night. Sĩ. Sư. Sư is royalty. Connotation of royalty. Cái sĩ là hoàng tộc, cao tộc. Tôi biết nói tiếng Việt hơi dở, không phải hoàng tộc nhưng đều gọi là quý tộc. Privilege class. That's knight. Knight really means in Chinese 士. Okay. Superior people. Mấy người đặc biệt, người trình độ cao. Okay. And even though those higher class people, they're unsurpassed among the unsurpassed. The unsurpassed among the privileged. Những cái người trình độ cao rồi mà còn cao hơn họ. Okay. That's what it means. So how you become a knight? Sao mình thành sĩ bây giờ, thành một đại sĩ bây giờ? How you become a knight? Sư. By sao làm sĩ? How do you become a knight? Come on, so obvious. You should know this. Tôi biết cái này, tôi hỏi cái này dễ. How do you become a knight? By winning battles. Mình thắng khi mình đấu. Từ xưa người ta tưởng người xong coi dự án này dài, hút người ta văng coi xe cái đó kìa, coi xe này không coi, có biết có cái giá dài chạy người hai người chạy hút nhau, cái băng đó gọi là sĩ. Từ xưa sĩ giống như diệp sĩ đó. That's what knights do. Knights get into a battle, they get into a duel, and they win the duel. You don't become a knight unless you win enough duels. Phải làm thượng sĩ, làm người sĩ, đại sĩ là khi nào mình thắng trận nhiều nó thành được sĩ, còn khi còn nếu mình thua cho mình thành được, mình có lập công chứ, có một cái tài cán gì chứ, có một cái thành tựu gì chứ. You need to have some skill, some accomplishment to become a knight. Okay? They are achievers. Đây là những người có thành công, người biết thành công, có cái sức để mà thành công. Okay? Alright? And they're unsurpassed, vô thường. Họ chỉ vô thường khi nào? Khi nào? Họ không còn thất bại nữa. Không bao giờ thua. Đấu thắng này. Sĩ đấu còn thua. Nghe? Vô thường không bao giờ vô nữa. So when you're a knight, you win most of your battles. Okay? When you're an unsurpassed knight, you never lose battles again.
You're invincible. Phật dễ sợ như vậy. Phật đủ độ thắng đó. Không ai giỏi nổi Phật. The message here is the Buddha is invincible. Phe mình là không ai thắng nổi. Nghe rõ không? Quý vị đang đi theo cái phe và khi mà đấu người ta không bao giờ mình thua. Phe mình không bao giờ thua. Đó là Phật nói. Thì như sư cô Khôn mình có đấu, sư cô lúc đứng sau lưng Phật vừa lấy đồ cúng dường vừa ăn uống vừa thắng nữa. So this Bhikshuni here is the smart one. Every time you get into a fight, she would stand behind the Buddha, collect the offerings, and then the Buddha wins all the duels. All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? You have to realize that the Buddha is invincible, outside invincible. In other words, let me be plain with you. Let me be blunt with you. The demons and the ghosts and the spirits are no match for the Buddha. Nói cách khác, ma, quỷ, quái, thần, không ai mà giỏi nổi được. Thành cái gì đi theo tin với cái tụi ma quỷ mấy tụi ngoài đạo làm cái gì? So what are you doing? Believing on the externals and all the demons and all these stupid things. Okay? Yeah. Bạch thầy, Đức Phật mà có cái đại lực như vậy đó, Đức Phật tu bằng cái hạnh gì mà mới có những cái nãy thầy đọc đó. So how did he get there? Làm sao được bây giờ? Cái lý do mình thua và mình còn cái chỗ yếu, chỗ hiểm, đúng không? Mình đấu võ người ta, mình đánh người ta, mình vẫn còn chỗ hiểm. Thành khi đánh trúng gì mình thua. In a fight, in a duel, we lose the duel because you still have weaknesses. If those weaknesses are exploited, that's how you lose. Đồng ý không? Tại sao mình có chỗ hiểm? Why do you have weaknesses? Why do you have weaknesses? Tại sao có chỗ hiểm? Hiểm từ đâu ra? Thủ thế sao mình thắng được? Chế nhỏ là chế chịu tung nặng ơi ngồi chế ngồi vừa nghe nhận sáng sao gù gà xong ngồi chế thêm mắm thêm giống thêm muối thêm xì dầu. Every week she listens to Dharma and she is so creative. Every week is a new recipe. Chế quá thì chịu vô luôn. Thông minh dễ sợ, không bao giờ ngừng chế rồi. Okay, here's what happens. You guys are so naive và phải quý vị. Cái pháp đấu thì còn yếu quá, mình chưa hiểu cái đấu này. Let me explain it to you a little bit. Thôi cái gì dốt quá, tôi sợ dạy nhiều quá, vì ra đấu người ta chết quý vị. I fear I teach you too much, you be killing, you make a killing of yourself out there. It's not a good thing. So what's the witness? Tại sao mình có chỗ hiểm? Okay, let's use an example. Nói mình đừng nói chuyện trừu tượng, nói cho nó rõ ràng. Cái gì là cái chỗ hiểm? What is the witness? For example,
our attachments. We can't put down. No, I'm being more specific. It's not attachment. Be very clear. Okay? What's our weakness? Okay. Let's say that would you accept the definition of weakness as something that you don't know about? Thì chấp nhận cái ý tôi như vậy, chỗ hiểm là cái chỗ chỗ hiểm là cái mình không biết. Nếu mình biết nó không phải là chỗ hiểm của mình. My definition of weakness is that something I don't know about. If I know about it, I will take countermeasures. Tại một khi tôi biết nó chỗ hiểm á, tôi sẽ phòng vệ nó không còn chỗ hiểm nữa. Đúng không? Just like in warring. You know your flank is weak. You call in your reinforcement, it's no longer weak. It may appear weak, but it's no longer weak. Because you know it's weak, therefore it's no longer weakness. Giống mình lúc mình đấu nhau này, lúc mình chiến tranh này, chàng hông gì hở, thì mình đem quân tới, mình bảo vệ cái hông mình, đâu còn là hở đâu. Nó chỉ là chỗ hiểm mình khi nào mình không biết nó là chỗ hiểm thôi. Đồng ý không? You agree with that? Is that real? Is it concrete? Đồng ý không? Nó xác thực chứ. Đừng nói chuyện trên trời vậy đó. Nó chỉ nguy hiểm khi nào mình không biết thôi. It's only dangerous for us, only dangerous to us, only when we don't know about it. That's the worst kind of danger. We don't know about it. Mình chỉ sợ cái mình không thấy thôi. Chứ mình thấy thì mình còn nhiều sợ. Đâu có đáng sợ. Đúng không? Cái mà dễ sợ nhất là cái mình không thấy được. Không cách nào mình gỡ, không biết chỗ nào mình mò. Còn thấy được thì mình còn vớt bát được. Okay? It's because you don't know about it. There's nothing you can do about it. If you know anything about it, then you can do something about it already. It's no longer as bad. Okay? In other words, what's your weakness? Nói cách khác, cái chỗ hiểm mình là gì? Cái vô minh của mình. Mình không thấy được. Mới gọi là vô minh. Cái vô minh nếu mình thấy được đâu còn vô minh nữa. So in other words, what is your weakness? Is your ignorance. You don't know about it. That's what's so dangerous. Mới gọi là nguy hiểm. Không thấy được. Okay? The Buddhas, no more ignorance. That's why it's no more weakness. Phật á, không còn chịu hiểm tại vì không còn vô minh. Bởi vậy, đánh đâu thắng đó. Người ta còn vô minh, Phật đâu còn vô minh. Phật thấy chịu hiểm, người ta đâu thấy được chịu hiểm Phật. So that's why the Buddha has no more ignorance. Every time he engages into a fight, he sees his opponent's weakness. His opponents cannot see the Buddha's weakness. That's why he's unsurpassed. Bởi vì đánh đâu thắng đó như vậy. Người ta có chịu hiểm, Phật đâu có chịu hiểm. Bởi vậy Phật mới gì đấu. This is why the Buddha never gets into a fight. Because he wins all the time. Đấu cũng đấu, nó tự thua, nó tự đánh. Anyway, questions. Trả lời được chưa? Hơi dài dòng tí. Được, bởi vì mình thắng được người ta, mình cũng còn chưa hiểu, cũng còn vô minh. Alright, next, 446. Sắp xong rồi, mừng quá. Regulating and subduing hero, điều ngự trường phu. Okay. Theo như trạng phu, tại sao phải cần điều ngự? Why do you need to regulate and subdue? Tại mình thích làm bậy. We like to commit offenses.
Therefore, we need to be regulated and we need to be subdued. Particular, it's our monkey mind, our conscious mind that causes the problems. Tại vì mình thích làm bậy, và lý do mình thích làm bậy tại cái trí mình. Mấy người thông minh này, especially the smart ones, they love to create offense. Những người thông minh nó thích làm bậy lắm. I'm not looking at anyone in particular. Tôi không có nhìn ai hết nha. Tôi nhìn thôi chứ không có nhìn ai hết. Cool. Why are you laughing? Okay. And hero. So that's it. That's regulating and subduing. So what about hero? Còn cái phần phu thì trường phu là gì? He's a great man. He's a role model. Trường phu là cái người mình người noi gương cho mình. Một bên á, yeah, titles thuộc level mấy cái danh hiệu biệt Phật hay dễ sợ. Một bên á, one side it says, you know, you guys are monkeys. Một bên nói là tụi bay là đồ khỉ. Okay. Knowing that we are monkeys doesn't help. Biết mình là khỉ, chả giúp được gì hết. Khỉ là khỉ thôi. Làm gì bây giờ? Tôi là khỉ. Làm gì bây giờ? We know we're monkeys. What to do about it? Only way to do something about it is monkey see, monkey do. Cách duy nhất mà giúp được cái khỉ là con khỉ nó thấy gì nó bắt chước. Tham như nó cần trường phu khỉ bắt chước được. This is why you need a hero for a monkey to imitate it. Monkeys are stupid. One thing you know is imitation. Khỉ nó ngu. Nó chỉ bước bắt chước thôi, chứ không biết gì hết. Anh dạy nó cách dạy nó bước tiếp bắt chước thôi. Thế Phật, cái hệ Phật dễ sợ. Thế mình ngu dễ sợ. Cái ngược lại thế mình ngu dễ sợ. Yes. I'm not sure your interpretation is implied in the text. It isn't? Oh, what the heck? Okay, let's move on. Tôi mới chơi chữ khỉ chơi vậy. I just felt like calling you monkeys for a second. Excuse me. Today I felt like calling you monkeys, that's why. Mới bụng như ngồi hứng gọi cái gì khỉ thôi chứ đâu. Ông nói là sao thầy giảng không giống như cái bài thầy soạn này. Tôi nói tôi không nhìn bài soạn đâu, tôi muốn chữ khỉ thôi. I thought I feel like calling people monkeys. It's a spontaneous thing. And excuse my language. Question, I have back you know. It's probably better to stick to the text here because nên theo đọc cái này nó có giá trị, có lý nghĩa, có giáo nghĩa trong, còn tôi gì nói trong vậy thôi. We like a little fun next week. No, I need a little fun. It's towards the end of the Sunday afternoon. I'm winding down. I'm transitioning to my personal fun. I'm better mood. I'm not as grouchy as in the morning. Kind of thing. Okay, any questions? I come up here. Next, 447. Teachers of gods and humans, King and Shu. I don't want to talk about this. It's boring. Cái này khen cái gì không chuyện không tốt. Okay, so he teaches humans and men. That's what he does. Dạy trời dạy người. Okay, any questions here? Cái đặc biệt của người là người có sức tu.
the special thing about humans is that they have very high cultivation potentials, much higher than the gods. Cao hơn là trời. Người rất đặc biệt. The humans, they have the potential to cultivate much higher than the gods. That's why the Buddha had to come here and teach us. This is what makes us special. This is why I don't want to dwell too much on this because it makes you more arrogant. Tôi muốn nói cái này nhiều, tại sợ cái gì nào mà thêm thắng lợi nữa. Because he came to our world, he didn't come to the heaven. Quý vị nhớ Phật tới đây nghe, Phật đừng có về trên trời đâu. Tại dạng như vậy thì vậy trời. Because it's easier to teach us than teach the God. Right, huh, boy? Hey, boy, are you listening? Huh? What happened when you're whining and crying? Okay, I come out here. Phật đâu thật xứng đáng. Cái này người ta soạn bài, ai cũng soạn nhưng mà tôi cũng trước tôi soạn theo để tôi nhìn tôi thấy nhà có cái gì đâu mà cái gì đâu mà xứng đáng. Phật đâu cần xứng đáng. Vấn đề mình có xứng đáng hay không xứng đáng đâu, Phật đâu cần xứng đáng. Vô lầm à. She says the comment is that he deserves to be a model for the God and humans. That's what the text says. This is what the slide says. He deserves. Okay? And I say, no. That's what how everyone approaches it. I look at it differently. It's not about he deserves. Whether we deserve to be taught or not. Whether humans and God deserve to be taught or not. It's not the Buddha deserving to be our teacher. It's upside down. Cái đó là điên đạo. Mình có xứng đáng hay không, xứng đáng được dạy hay không, chứ đâu phải nói chuyện Phật xứng đáng làm thầy mình. Xin lỗi sư cô. Ngạo vừa. Ai tại sao phải dạy, tại sao Phật phải dạy mình? Tôi nghĩ mình là không xứng đáng cúng dường, huống gì mà để xứng đáng cho Phật dạy nữa. Giỡn quá. I said, we don't even deserve to accept offerings. Why should we deserve to be taught? Okay, any questions? Any comments? Next, Buddha, 448. Phật. Oh. Buddha is enlightenment. Phật là giác ngộ. That's all it means. Mình gọi là Phật, mình theo Phật, rồi mình tin vào một cái trạng thái gọi là cái giác ngộ, trạng thái giác ngộ. Không còn mê muội, không còn đen tối. The essential nature of the Buddha is enlightenment. There's no more confusion. Confusion is evil. Okay? Question. Next. We're on at one. Thế Tổ, you hear this a lot in the sutras. Sư Dun. The world, trong thế gian này, this world here, he is honored, very honored. Trong thế gian này, Phật được người tôn kính, và không phải trong thế gian này mà cả thế gian, tất cả thế gian nào khác ngoài thế gian này, Phật đều được tôn kính. He's also honored beyond this world as well. Okay.
And it says more meanings in terms of world order one, self mastery, blazing. Có một cái ý nghĩa khác nữa về cái thế tôn này là tự tại. Okay. Why self tại sao tự tại? Why self mastery? Mình càng tự tại càng được ta tôn trọng. Just look at it this way. The more self mastery you have, the more you will be venerated. Tự tại, tôn trọng. Okay? They go với nhau. They come hand in hand. You get venerated because you have a lot of self mastery. Vice versa. Đúng không? Oh, there he goes whining again. Buồn đẻ đi. Okay, blazing cái gì là chư sân, xí thịnh. It refers to brightness, sáng chói. Cái gì sáng chói? Cái tí huệ là sáng chói. The blazing here, chư sân refers to the Buddha's wisdom, that he makes everything clear, everything bright, no more darkness, không còn gì đen tối. Chứ Phật như vậy, rọi vào cái gì nó sáng, giống cái đèn pha này. Number 3, upright and adorned. Đoan nghiêm, toan nhẹ. Okay, cái đó là tướng của Phật. Đẹp. The Buddha is extremely handsome, extremely adorable, extremely nice looking. Phật đẹp trai bây giờ cũng thể gọi Phật đẹp gái, tùy quý vị thích sao. Thích là gà thì đẹp gái, thích đàn ông thì đẹp trai. Number 4, universally renowned, phổ văn. He's known everywhere. Everyone knows about the Buddha, including the animals. You know about the Buddha. Ants know about the Buddha. Yeah. Oops. Yeah. Right. You trying my patience here. Well, Buddha's a teacher of humans. He didn't say he's a teacher of animals. Yeah, but they know about him. Doesn't mean he has to teach them. Bởi vì tin là cái bên tổ chức sanh nó đi cái Phật không? Tin được không? Tôi chọc ngước nhìn những đừng nhìn cái ông mấy người kỹ sư cái gì có bằng còn tới tôi mới tin được, tội nghiệp người ta. Sao tin được? Đó, xuất sanh nó biết Phật không? Biết. They know about it. Địa ngục biết Phật không? Hell they know about us. They do. Okay? I don't want to go too much into it and then you ask questions I can't answer. Number 5, auspicious. Thứ năm là cát tường. Gặp Phật là hên hay sao? Gặp Phật là chắc là mình gặp được Phật là chắc là đi mua vé xe số ngay lập tức. Very auspicious. The moment that you meet the Buddha, I will go next to a 7-Eleven and get some lottery tickets. He is very auspicious. When you see him, good things happen. Gặp Phật là chuyện tốt xảy ra cho mình. And number 6, venerable and honorable, tôn quý. Không có gì quý hóa, không có gì được tôn được cao. Okay, nothing more venerable, nothing more honorable than the Buddha. The best there is. And that's why we cultivate. We go for the best. Bởi vì mình tu để đạt cái gì cao nhất và tốt nhất. Okay? Alright, questions? Hết rồi. I got my 10 titles. Okay.
Mình giảng sao? Sư cô giảng sao bây giờ? Cái này tôi đọc cái này tôi biết giảng sao ấy. Sư cô giảng sao bây giờ? She asked me about, this thing here. In the heaven above and here below, I'm alone and honored. 天上天下唯我独尊. She did not understand this. Someone help me out. What does it mean? Nó nghĩa là sao? Ai cũng lười rồi này, ai nói thích hỏi thì lúc tôi hỏi thì trả lời. What? This is not fair. When you ask me questions, I answer. When I ask you a question, you don't answer my questions. What is your question? The question is, what does it mean? In heaven above and here and below, I alone am honored. What does it mean? He's the Buddha way, is the supreme way. It exceeds all heaven and earth. Nói là Phật là tối cao tối thượng, còn hơn là trời, hơn là người nữa. Okay. Anyone else? I got a way. Anyone cares to comment about it? Ai có ý kiến gì không? It sounds arrogant, doesn't it? That's why I kind of avoided explaining this, because why is it arrogant? Why does it need to remind you and me that he alone and he's honored? Cái lý do mà tôi né giảng cái này là tại vì cô bắt chẹp tôi là tại vì tôi nghe đọc cái câu thấy ủa thiên thượng thiên hạ duy ngã độc tôn, có vẻ nó hơi ngạo một tí. Cô thấy ngạo đó không? Nói là trên đời ta chỉ có ta là ta thường xưa Thì tôi nói với các bạn hơi ngạo đi, bởi tôi cứ né, tôi đâu có hiểu đâu, tôi nói Phật ngạo, tôi đâu dám nói dạng cái ngạo của Phật đâu, tôi ngạo tôi đủ tôi cần biết cái ngạo của Phật chị. Yeah. Cái này là người ta tán thán chứ đâu phải là Phật tự nói như vậy. Phật tự nói. Phật sinh ra một cái, ok? Phật sinh ra một cái là bước 7 cái bước. Thì chỉ xong chỉ thiên chỉ nói là thiên thượng thiên hạ duy ngã độc tôn. This is what happened. As soon as he's born, he takes 3 steps, 7 steps, and then points to the heaven, comes to earth. I'm alone in God. Phật nào không bình luận nào, Phật nào cũng làm như vậy, lạ. This is so amazing about it. It's so arrogant. My first reaction when I read it, how would you touch it, Randy? I've heard that too, that other people have said that, John said that too, when he read that, he thought that the Buddhism was very self-centered. Especially the non-Buddhists. Yeah. They listen, they hear this and they go, wow, you guys, who I know? Tại sao Phật làm này? Why would he do that? Nhất mấy người cái tôn giáo khác nghe nó nói thắc mắc, ủa tại sao Phật sao còn ngạo dễ sợ chứ? Tại sao vậy? Tôi đâu có biết đâu. Nếu mà tôi biết thì tôi đã giảng hết rồi. If I knew, I would have explained it myself. Why do you think I sort of lost with that and moved from honor in beyond this world, and then I jumped down to the 6 honorific titles immediately. Tôi bị để ý tôi lẹ nữa. Tôi đọc cái trên cái hàng trên xong tôi nhảy xuống hàng dưới là ở giữa tôi né. I was going, like I didn't know about it. So I sort of, after I prepared the slides, I'm not sure I got it. Sư soạn cái bài xong, không sao giả tầng này. Thành mình làm lỡ soạn rồi, tại vì sách nào cũng biên như vậy, nên mình cũng biên như vậy. Xong mình biết giả sao.
How do you explain this? What's the subsequent paragraph? Doesn't it say something like, then all beings have the Buddha nature? No, doesn't say anything like that. No, he as soon as he's born, he took 7 steps, and that's after he said, he declared, I'm alone. But I think this inference, but I think this inference is that all living beings can become Buddha. So therefore, I am not like God, and you guys are my subject. This is like, I am this way, and you can be this way too. No, wrong. Anyone? Yeah. This world on me, the Buddha. I'm the Buddha. I'm alone and honest. No one higher than me. Except that there's no one higher than me. Listen, this guy is barely 1 year old, and he says, no one higher than me. Think of the arrogance. But he came and didn't just tell us a little bit, he came into the world. Yeah, but listen, this is 1 year old, Roberta. And you imagine 1 year old, look at a 2 year old, he wouldn't even think of that. He's so far in his mind. He's a 1 year old, as soon as he's born, he says, I'm alone in mountain. Cái này lạ lắm, tại vì cái thằng nhóc 2 tuổi đó, nó khùng chứ nó đâu có dám nghĩ nó là cao nhất, đúng không? Đằng này Phật mới sinh ra chưa vô 1 tuổi một cái là nói tôi là cao nhất. Yeah. What for? Because. So just get that the attention so he can teach them. Isn't the Buddha the last step before they become Buddha? Then they have to be reborn in the human realm and then make the last step through. Shakyamuni Buddha became Buddha a long time ago. I thought there was a step like where Maitreya is now. You have to be born in the Tushita and be reborn as a human. And then at that point, after being reborn as a human, one last time you become Buddha. Now, you mixing it with Buddha has nothing to do with it. So what do you think, huh, Joseph? Why so? Please help me out. Hey, Joseph. Help the master out. Help your favorite master. Who is your favorite master, little boy? Shy boy. Yeah. Yes. What do you think? No clue. Này dám thầy có ai dám dạy tôi cũng phục. Anyone here comment? I pick my hand to that person. It's a dangerous thing. It's a problem for the non-Buddhist people to look at us and say, "You guys are so crazy, you're so arrogant." Okay? Mấy tôn giáo khác nhìn mình nói Phật đạo quá, và dạy cái vô ngã. How can you teach about no self when you're so arrogant yourself? When your Buddha is so arrogant? Okay. Mình vào cái kẹt ngay lập tức, mình phải né. Để với này khác giảng. Maybe it's a teaching for arrogant people. So if you're really arrogant, then you can get to the supreme arrogance by become Buddha. Randy, I love it. Really going out a little bit. Okay, what it really means? Nói cái gì này cái này, nói cái ý nghĩa thực sự thế này là nghĩa như vậy. Okay, what he really means is that I am the authority. I know. Ý Phật nói rằng là trong cõi trời, cái cõi người, tôi là người duy nhất mà hiểu được. The reason he's honored is because among all the gods and the humans, me as to know better. That's what he means. Phật nói rằng khi mà vào cái cõi người, cái trời cái người này, thì quý vị có thể tin cái sự hiểu biết của tôi, và tôi biết hơn người, tôi biết hơn là trời. Chỉ vật gì nói gì nữa. Chứ đâu có nói ngạo. Ngay 1 tuổi mà tôi đã biết rõ hơn người, tôi biết rõ hơn tụi trời.
Đó là Phật. What he means that at the age of 1, he knows a lot more than the God. He knows a lot more than humans already. You can trust him. Thì bài đấy, nghe nói được không? Yeah. And that's why he's honored. You're honored because of his wisdom, his knowledge. Lý do mà gọi là độc tôn là tại vì tôi biết người duy nhất mà biết nhiều hơn họ, thành họ tôn trọng tôi. Alright? You're honored because of your knowledge and your wisdom. And that's what counts in Maya. Cái đó là cái quan trọng hơn trong cái đại thừa, cái trí tuệ. Người có trí tuệ thì tôn trọng. The honored ones in Maya are the one with wisdom and knowledge. Okay, I stop here today. Sunday afternoon. Okay. Final questions? I cannot know. Yeah. You need to get back to work. No, you don't answer those. If somebody could see that at 1 year old, you have to. It's not questionable. It's not questionable? Well, I mean, to be able to say that, you have to be a world honored one to be saying that at 1 year old. Yeah. And you know, the funny thing is that when he said that, no one challenged him. Cái là một tuổi Phật nói như vậy, tuyên bố như vậy thì không ai dám phật vấn Phật. Yes, if you were there, you would have challenged it, but I would not say I believe every bit of it. Okay. Any other questions, comments? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Okay, let's wrap it up and go home. Không người ở đây. Okay, time to go home, Joseph. Time to go home with Auntie. Go home and Auntie cook you some good dinner. Okay, let's wrap it up and then we go home. Lucky, stand up. Stand up. May these merits and virtues adorn the Buddha's spirit, repaying the 4 kinds of kindness above, may the 3 evil paths below, may those who see and fear, all bring forth the holy mind. And when this retribution body is done, he on the land of utmost bliss. Thanks for coming. You have a wonderful week. Cảm ơn quý vị tới nghe kinh. Oh, something about it. Oh, I have this one thing. I've got an extra package.